chào mừng các bạn đến với kênh đang móc len của Dương Liễu Handmade. Như trước mắt các bạn thấy là một hình ảnh khá sặc sỡ sắc màu, thì video này Liễu sẽ dẫn các bạn đến một phòng chuyên sản xuất hàng hoa len của shop Liễu. Trước mắt các bạn, đây là quy trình sản xuất hàng hoa len của mình. Đối với hàng mà đã thành phẩm rồi thì nó sẽ được trưng bày tại shop của mình như thế này, và khâu sản xuất cuối cùng để ra thành phẩm đóng gói sẽ là cái khâu của các bạn đang làm như đây các bạn. Và trên hình của các bạn đang thấy là số lượng 1000 chậu hoa mini đủ size, đủ kiểu và đủ màu, và mình đang chuẩn bị bó khoảng 100 bó hoa cho khách đặt bán mùa 20 tháng 10 của năm nay. Và hoa chậu là mình xuất xỉ đi Mỹ, thì có rất nhiều mẫu, nhiều màu sắc. Thì trong quá trình sản xuất thì sẽ có nhiều thợ gia công sản xuất nhiều công đoạn khác nhau. Ví dụ như có một đội thợ sản xuất chậu nè, sản xuất hoa, nhụy, nụ, lá, búp. Một đội thợ gia công ở nhà là chuyên sản xuất cái hàng phôi như vậy. Và đây là những các bạn nhân viên ở tại shop mình. Thì mình có một bộ phận là ráp trang trí, là một bộ phận ráp trang trí ở phòng bên cạnh. Ở video trước mình có giới thiệu là bộ phận đó là bộ phận ráp trang trí. Còn bộ phận này là bộ phận là trang trí lên hàng thành phẩm. Thì bộ phận này là chị chuyên kiểm KCS. Cái bạn ngồi ở giữa là các bạn KCS khâu ra cuối cùng đó các bạn. Các bạn mặc áo xanh ở giữa là bạn KCS để ra hàng thành phẩm. Còn tất cả các bạn còn lại là ở khâu trang trí cuối cùng. Ví dụ như kiểm hàng, cắm hoa vô chậu, dán keo trang trí. Đó là toàn bộ những cái quy trình khâu cuối cùng là nó nằm tại bộ phận sản xuất này, gồm 7 bạn. Quy trình là sẽ có một bạn là kiểm chậu, một bạn kiểm hoa, và 2 bạn là cho hoa vô trong chậu để coi nó vừa không, và một bạn sẽ cắm keo vào chậu. Quy trình kiểm đếm cassette bên mình là phải kỹ từng bước như vậy thì mới ra được thành phẩm, và sẽ có rất nhiều công đoạn để ra được một cái mặt hàng thành phẩm. Thì đối với shop len sản xuất hàng handmade nhà mình thì mình không chỉ nhận hoa không, mà mình còn nhận rất nhiều đa dạng các mặt hàng khác. Ví dụ như là túi xách, thu bông, móc khóa, hàng handmade, tất tần tật về hàng handmade. Các bạn chỉ cần đưa ý tưởng là bạn cần bán cái mặt hàng đó và số lượng như thế nào, yêu cầu mẫu mã, màu sắc như thế nào, thì bên mình sẽ thiết kế mẫu độc quyền cho bạn để các bạn có thể bán trên tất cả các thị trường mà các bạn tung ra bán sỉ. Còn nếu mà các bạn lấy những mặt hàng thông dụng mà shop Liễu đã có sẵn thì số lượng và thời gian sản xuất sẽ nhanh hơn là hàng đặt trước. Cho nên mà khi các bạn chọn một đối tác nhà sản xuất tận gốc lớn như mình thì các bạn cứ yên tâm. Bên mình có một đội ngũ thợ tay nghề cao, cũng như là nguyên vật liệu là mình nhập xuất xỉ tại xưởng, cho nên là giá rất là cạnh tranh, và có một quy trình cassette để ra thành phẩm cũng đảm bảo là hàng chất lượng để các bạn có thể tung ra thị trường bán với những mặt hàng mà không so về giá cũng so về chất lượng thành phẩm. Thì mình ưu tiên hàng về mẫu mã và chất lượng. Bên mình là thiết kế mẫu liên tục, mẫu mới khi khách yêu cầu mình đều sản xuất và thiết kế theo những mẫu mã mà các bạn yêu cầu. Cho nên là các bạn mà có nhu cầu mở shop hoặc là mở rộng thị trường bán trên các trang như là Etsy, Amazon, hoặc là mở shop bán số lượng lớn hay cần nhập về bán số lượng lớn, thì các bạn cứ liên hệ qua cho Liễu. Bên Liễu là chuyên sản xuất số lượng lớn, hàng đi tất cả các nước năm châu. Thì mình cũng có một đội ngũ chuyên sản xuất hàng đi xuất khẩu, và cũng có một đội ngũ nhà vận chuyển chuyên để vận chuyển hàng đi ra nước ngoài mà không bị hư form, hư dáng hoa của các bạn. Các bạn cần tìm nhà đối tác thì cứ mạnh dạn inbox cho Liễu. Liễu sẽ có một gọi là một cái bước tư vấn cho các bạn từ khởi đầu cho đến sơ khai, cho đến ra được shop để các bạn buôn bán. Như các bạn thấy quy trình sản xuất bên Liễu rất là khép kín, cho nên là khi mà các bạn cần đặt mẫu mới liên hệ bên mình thiết kế mẫu mới
thì mình sẽ đảm bảo cho các bạn giữ mẫu cho các bạn để các bạn bán ra, và không có chia sẻ chat cũng như chia sẻ bản quyền ra bên ngoài đó. Thì các bạn cứ mạnh dạn đầu tư, cũng như cần liệu tư vấn thì liệu sẽ tham kiến của các bạn như thế nào, liệu sẽ ra mẫu mã để các bạn bán. Thì đối với cái ngành handmade này thì khi mình nhận đơn á, với số lượng ví dụ như 1.000 chậu thì mình nhận đơn 30 ngày. Còn đối với thu bông á, 1.500 thu bông thì mình nhận khoảng là trong 30 ngày, và có cam kết với các bạn thời gian sản xuất cũng như thời gian thực hiện. Trong quá trình sản xuất thì mình sẽ có quá trình test mẫu trước để gửi cho các bạn xem. Test mẫu đúng ok thì bắt đầu mình mới ra quy trình sản xuất số lượng lớn. Và trong quy trình sản xuất số lượng lớn, nếu các bạn cần shop mình hỗ trợ về hình ảnh, video trong quá trình sản xuất để các bạn quảng cáo, các bạn làm video ngắn quảng cáo up bài trước, thì bên shop mình vẫn cố gắng hỗ trợ cho các bạn. Và đây là quy trình mình đã đóng xong 100 gói hoa. Cái này là hàng mình đi Mỹ. Bạn khách yêu cầu mình là gói chừng 10 bó mẫu để bạn up hình bán thôi. Còn toàn bộ là mình sẽ ra phôi, tức là mình sẽ bố cục hoa vào trong cây xốp trước cho các bạn như thế này đó. Mỗi mẫu mình sẽ bố cục vào trong cây xốp cố định sẵn, và mình sẽ lọc giấy, cắt ribbon cho mỗi mẫu, và mình sẽ đánh số thứ tự. Ví dụ như bó đó số thứ tự bao nhiêu thì mình sẽ cắt ribbon ra số bao nhiêu để cho các bạn canh các bạn về gói hoa. Và mình có làm video ngắn chỉ cho hướng dẫn cho các bạn cách gói hoa đó. Đây là những bó mẫu này mình đã gói sẵn rồi để cho các bạn nhìn những bó mẫu này, các bạn bó theo đó. Ví dụ như một mẫu này mình bó ra, mỗi mẫu mình bó cho một bó mẫu, và mình sẽ kèm theo giấy, ribbon và công thức gói đó. Ví dụ như này là mỗi mẫu mình đều sẽ bọc một bọc riêng và có giấy ribbon cắt sẵn kèm theo để các bạn nhận ở các nước. Thì các bạn chỉ cần mở mẫu ra và mở giấy ribbon kèm theo video hướng dẫn gói hoa của mình là mình có thể tự thực hiện được. Mặc dù các bạn ở xa hay ở gần gì nữa, các bạn có muốn bó hoa bó thì Liễu đều hỗ trợ các bạn tận tình hết mức. Đây là dàn hoa 3 mẫu ha. Đó, cứ mỗi mẫu là mình sẽ bó một bó mẫu, và còn lại mình sẽ đều hỗ trợ cắm hoa định hình vào trong cây xốp hết. Và đây là đó, các bạn thấy 1.000 chậu hoa đã xong này, mình chóc vào sọt rồi. Cứ mỗi sọt là 100 chậu này các bạn. Và bó hoa là đây là bây giờ mình đang sắp xếp. Đây, cứ mỗi bó mẫu mình sẽ cắt sẵn ribbon và giấy, mình đặt sẵn ở mỗi bó mẫu để các bạn có thể ra được thành phẩm. Và đây, các bạn có thể hỗ trợ mình quay video hoặc là chụp hình để các bạn bán thì mình đều hỗ trợ hết. Mình quay video ngắn cho các bạn nè. Đó, khi lên thành phẩm thì nó sẽ ra được như vậy. Thì các bạn cần bán hoa cành, hoa bó hoặc hoa chậu thì shop Liễu đều lên ý tưởng cho các bạn. Các bạn chỉ cần là báo cái mức chi phí các bạn cần đầu tư bao nhiêu thì mình sẽ ra được cái mức tương ứng. Rồi mình xin tạm dừng video này tại đây nha. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye các bạn. See you.